Anh có một cổ mưa to giấu trong lớp ngoài gầy guộc, và cuộc sống đang tìm mọi cách để mà đục khoét như bầy chuột, lấy đi hết những gì đẹp nhất để rồi thì ai cũng như ai, ngập trong những lo toan cuộc sống hôm qua hôm nay cũng như mai. Anh không đưa em bay cao vì sau lưng anh không có lông vũ, thế giới của anh bé xíu anh là lao công kiêm luôn ông chủ. Anh không có những khu vườn ngập tràn hoa trái lạ và thơm, tặng em ngân cắn đổng mơ mơ sâu sắc như rạ và rơm. Cuộc đời là một áng mây và mỗi chúng ta là hạt nước, chúng ta rơi ơi chúng ta rơi, chẳng thể nào làm khác được. Và cuối hành trình ai rồi cũng sẽ vỡ ra, ta chỉ mơ nơi ta ngã xuống mặt đất khô cằn kia cần sẽ nở hoa. Những giấc mơ không thể lấp đầy cơn đói, nhưng đó là cách cho tâm tư ngày nào đó được lấp trời, và sẽ thật tệ nếu bỏ đi điểm mơ mà sống cặn cội đi hết cuộc đời rồi trở ra biển ra sông. Và sẽ thật tệ nếu bỏ đi điểm mơ mà sống cặn cội đi hết cuộc đời rồi trở ra biển ra sông.